Nay mình nhận được cái con nồi Toshiba cảm ứng này. Khách báo là nó hiện tượng là không ấn được gì nhá. Mình cắm thử vào xem nào. Cắm lên nó hiện được mỗi thêm một chữ gạo thông thường và một cái chữ nữa là không có hiện tượng gì. Con này nhìn cái chữ F này như là số 8 này. Nguồn này thì mình không thấy nó ăn một tí dòng rồi nhá. Rút ra thì nó mất cái biểu tượng chữ cơm trắng ở đây nhá. Cắm vào này. Dòng có ăn cái sau lại lên thì chỉ thế này thôi. Con này khả năng là bị lét rồi nhá, bị cả nguồn đấy nhá. Con này cảm ứng. Con này là của bác thợ nên là mình dán che thôi. Mình sẽ tháo ra xem thực tế là nó bị sao nhé. Con này Toshiba đời cao nhá. Con này date 2022 này. Date này 2022 này. Còn hai chữ này tiếng Nhật là mình không biết, là mình không biết là nó như nào nhé. Từ những con date từ 021 hay 022 là không còn là hãng Toshiba ngày xưa nhé. Nồi đã được bán cho một cái công ty ở bên Trung Quốc rồi, mình không nhớ là công ty nào nữa, nhưng mà nó không còn đậm chất của Toshiba nữa nhá. Này nồi tháo này mất, nó phải tháo cả cái móc này nữa này. Thì lại tháo ra mình kiểm tra xem cái nó có bị nguồn cấp trước nó có bị sao không. Thiết kế của nó thiết kế mới nhé, mạch không còn đậm chất của tôi. Thiết kế đậm chất made in Mao Trạch Đông nữa, không phải cái chất của những cái nồi Tết ngày xưa nữa. Nồi bây giờ nó mang hơi hướng là nồi chất của main bo, nó chất chip. Cái này là chip media nhé. Đây mình sẽ cho bạn bên sau trong này, main bo nó khác hoàn toàn này, tụ này, phần này, bo này khác rất là nhiều nhé. Mình phải nhìn kỹ ấy. Trước đây thì tháo bo Toshiba không phải nó cắm nhầm đâu, nhầm rắc đâu. Nhưng bây giờ nó bán sang Trung Quốc rồi,
Bên mạch nó làm khác này, và rất khó nhìn và khó sửa, không còn nhìn được như trước nhé. Như này mặt nó sơn phủ hai mặt nhé, không còn cái đậm chất của những cái dòng nồi tô ngày xưa nữa. Cái này còn mỗi cái mâm này nó giữ lại cái chất của nồi ngày xưa này, còn lại có khi cáp bây giờ nó cũng thu nhỏ hơn nhé, không còn cáp to như là đặc điểm đúng cáp của những cái nồi sân hau, cáp nó rất là bé. Con này cảm ứng này, con này mình nghĩ là phần mặt cảm ứng của nó cũng có vấn đề này. Mình đã phải loay hoay để bóc cái mặt này ra, cái mặt chiếc cảm ứng này mới rút được cái phần rác này, thì nó dính liền cái phần mặt trên này. Nếu mà không tháo cái mặt trên này ra, không tháo cái rác này ra, thì muốn tháo cái phần bên mặt dưới này ra chắc là chỉ có cắt đấy, chỉ có lấy kéo cắt này. Đấy, nó 2 sợi dây này, mình mà không ấy mình phải cắt đấy. Đây nó có 2 cái rắc này, một cái rắc cảm biến này, đấy nó vẫn còn một dây này, bạn nhìn thấy dây cảm biến này. Đó, vậy mới tháo được ra, hoặc là cái mặt trên này ra. Sợi cáp rất là nhỏ nữa. Đó, một cái dây cảm biến này, một cái dây bơm chân không này. Và thiết kế ngôn ngữ thiết kế nó khác rồi nhé, không còn 2 cuộn hút như mọi lần nữa nhé, giờ chỉ còn một cuộn hút để khóa này, cơ cấu đẩy ra này, khóa vùng không mở cho mở này, bơm chân không bên này, bơm chân không sẽ không còn ở bên chân này, bên này nữa nhé. Thiết kế hoàn toàn khác này. Con này còn đúng một vạch này, mình sẽ tháo mình đo pin này, xem đo pin, đo kiểm tra nhé. Mình đo xem pin còn không nhé. 3V này. Còn mặt hiển thị này có vấn đề rồi. Mình sẽ test xem là cái mặt này nó còn hiển thị được không nhé. Có lên này. Như này thì phần màn hình có thể nó ok nhá. Mình đang nghi cái chân từ con chân vi xử lý này, nó xuất ra điều khiển các đường led này có vấn đề nhé. Này mà nó lỗi như này mà không xuất ra được thì con này coi như là khiển này cũng bỏ nhé, phải kiếm cái khiển khác để thay nhé.
Mạch của cái nồi Toshiba này đời đết cao này 2022 này, đậm chất made in Mạc Trạch Đông nhé. Mạch đời cũ thì cũng đã khó nhìn để dò mạch rồi, đến mạch đời này thì thực sự là càng khó nhìn hơn nữa. Con chip cái này còn media rồi nhá, này chip media này. Đấy, media này. Cái này hỏng thì sẽ khó dò và khó làm hơn nhé. Mình sẽ check xem nó còn nguồn không. Sau một hồi đo ngoại này, mình đã phát hiện ra là nó bị đứt đường tín hiệu nhé. Đấy. Mình đang để chế độ thông mạch nhé. Thông này. Thông này. Không thông này. Thông này. Thông này. Không thông nhá. Không thông này. Tiếp tục này. Cụm này đi từ đây vào đây này. Không thông này. Không thông này. Không thông này. Không thông này. Đó. Vậy mình sẽ dò nhé. Mình sẽ dò từ cái chân vi xử lý này lên cái chân cáp màn hình này, xem nó đứt thì mình sẽ nối vào nhé. Sẽ nối vào để lên nhá. Mình đã đo tại bo công suất có 18V này. Quạt này là chạy 20V nhé. Có 18V là bo công suất này. Có 5V này. VDD đây này, 5V mình ở đây nhé. Trên con tụ ở trên này 5V, mình đã đo có 5V nhé. Vậy là đã có 5V này. Có 18V này. Mình sẽ xử lý cái này để cho nó hiện lên màn hình để mình xem thế nào nữa nhá. Sau một hồi dò la thì mình dò được cái chân này. Chân này nó bị đứt ngậm nhé. Mình đã cạo ra và mình hàn hết này. Hàn tạm thời này như này. Và nó đã lên được đủ led nhé. Và bây giờ nó có cái hiện nó báo F02 luôn này. Báo lỗi cảm biến này. Cấp nguồn này đã lên này, nên được nó đang ở cái menu lấu đây, nó báo F02 này, không ấn được gì nhá. 7:38 này. Đấy, lên này. Con khiển này nó bị đè nhá. Khi vận chuyển nó bị đè nên là nó bị gãy, đứt ngậm ở đâu nữa. Nó đã mất ACDS rồi. Khả năng cao là theo mình là nó mất ACDS rồi. Vì mình đo con tụ này nó cấp cho khiển nó có 5V này nhá. Lúc nãy là có lúc nó lên được rồi nhá. Có lúc nó lên là mình cũng đã bấm được nhá.
sau khi Toshiba nó bán thì mình nhìn thấy bo mạch thì đậm chất tàu nữa, đường mạch rất chi là nhìn rất là chán rồi, nên nhiều bác cứ thích đét đời cao đấy. Chất mạch không thể so với những cái mạch đời trước đây nhá. Nãy mình đã đo cái điện áp ở đây, nó được hơn 4V, và đây mình có đo cái cảm biến ở dưới này cũng được hơn 4V này. Rút cảm biến ra thì nó được 5V nhé. Trên này mình cũng đã đo này. Đấy. Lúc được không nhé, vừa rồi đấy, vừa rồi nó hiện sang menu hẹn giờ đấy. Cáp mình đã thay cáp mới rồi này, để mà mình làm nhanh đấy. Theo cái cáp cũ xong mình này nó có lỗi mình lại phải dò nhá, như thế này nào. Điện áp các mức đã đầy đủ rồi nhá, không bấm được gì. Báo lỗi này, báo lỗi cảm biến này, F02 này. Mình sẽ dò đường cảm biến xem nó đứt ở đâu rồi. Hiện tại thì mình đo nhá. Mình rút ở đây mình sẽ đo con cảm biến ở đây cho các bạn xem này. Các bác xem nhá. 4,87 3,87 3,86 này. Mình đã lấy một con 100k và mình đã hàn lên, nó vẫn báo vậy nhé. Rút ra nó cũng báo vậy. Rút ra này, mình đo xem tại đây có được 5V không nhá. Đấy, 5,1V luôn này. Và hiện tại nó báo F02. Con này chỉ có một đường cảm biến ở đây, cảm biến đáy nồi, và một cảm biến ở trên nắp vung, cảm biến nó ở trên thân vung đây. Mình đã lấy con cảm biến đúng của nó cắm vào, nó vẫn báo nhé, vẫn báo vậy nhé. Con cảm biến ở trên này mình không tháo được, mình cắm vào nhưng mà nó xa quá thì các bạn không nhìn thấy. Đây mình thử cắm vào nhé. Đó, vẫn báo F02 này. Mình sẽ dò tiếp tục nhé, để xem nó ở đâu này. Phần nét màn hình đã xử lý rồi. Bây giờ còn phần đang báo lỗi này. Nó báo lỗi F02 nên là nó không bấm được gì này. Tắt nguồn này. Đấy. Sau một hồi hàn lại chân mặt đằng sau này, một số chân tiếp xúc thì nó đã bấm được. Vậy là con này bị đè màn hình nhá, nó đứt ngầm nhá, trên khiển này. Mình đã hàn lại, hàn điểm lại những điểm để cho nó truyền dẫn tốt nhá. Như chỗ này này, ra đây có một con quy ở đây này, nãy mình thấy nó đứt chân ở chỗ này là mình hàn lại này. Hàn lại là nó đã lên nguồn nhé, là đã bấm được nhé.
Vậy là mình sẽ nắp lại con này đây. Vậy là cái pan này nó cũng dễ, nó cũng không dễ nhưng mà khó thì cũng không quá khó nhá. Nó đứt ngầm thôi, đứt ngầm đứt mình phải đo, mình phải biết được cái màn hình nó xuất cái chân màn hình nó ra từ cái chân vi xử lý này, cấp ra cái chân này, mình đo xem mất nét này, đo xem nó có bị đứt không nhá. Đứt là mình sẽ nối lại này. Khi mà nối lại rồi mà nó không lên được thì là bị lỗi con IC này nhá. Nối các chân này nên là nó mất nét là chuyện bình thường nhé. Những đời ba la, đời la trước đây bị rất nhiều nhé, bị mất led nhé, từ cái bản thân con IC ấy. Về như lúc đầu ấy, mình đã thử bằng cách cho đầu mũi hàn vào đây. Mình đã test được cái phần mặt này. Phần mặt này đã ok nhá. Chứng tỏ cái phần mặt này đã không bị làm sao nhé. Thì lúc đó mình đã đi kiểm tra lại các chân này, đo từng chân một xem nó đứt các chân như nào, đứt như nào thì mình sẽ xử lý. Ở đây mình đã sẽ hàn đắp, nó dày một chút, nó xấu một chút nhưng mà nó bám chắc. Về sau nó có bị căng nó cũng không bị bung nhé. Nó mất acidet do quá trình vận chuyển nên là nó bị vỡ, mất acidet nên là mình đã hàn lại chân này. Mình có cho lên kính núp, mình soi từng tí một. Đây mình đã thay thử này, con thạch anh ống này. Mình đã soi từng chân một này. Với các bác mà có kính hiển vi ấy thì soi lên zoom lên thì nó sẽ dễ phát hiện hơn. Những cái pan như này là kẻ dạng khá là khó nhé. Nhiều khi nó đứt ngậm, mình nhìn nó cái chất lượng cái mối hàn này, cái thiếc hàn này nó không còn xịn như là những cái đời Toshiba ngày xưa nhé, sản xuất ở bên Trung Quốc nhé. Nhìn cái chất bản mạch, nhìn cái main bản mạch nó cũng không còn là chất của cái lồi sản xuất những cái năm 2013, 2015 nhé. Đấy. Như vậy là cơ bản là mình cũng đã sửa như thế là cũng xong đấy. Và mình sẽ nắp ráp và mình sẽ test cái nồi này cho các bác xem nhé. Cũng mất khá nhiều thời gian đấy. Đây là mình cũng có kinh nghiệm mình làm rồi nên là mình đã đo nguồn ở dưới này, đo nguồn cấp lên trên này, 5V lên trên này. Đây có điểm VDD này, đo nguồn 5V trên này, cấp cho vi xử lý ok thì mình mới đi dò đi là làm lại cái phần khiển này. Phần khiển này lên này nhá, nên đầy đủ luôn này, không mất led như lúc ban đầu nhé. Sau khi sửa xong rồi đã như thế này, rồi mình sẽ dừng video, mình sẽ nắp ráp vào nhé. Tại vì cái này nắp ráp nó mất khá nhiều thời gian đấy, nên mình sẽ dừng video lại nhé. Do là cái phần thân dưới này nhá, mấy cái phần nắp này nó liền nhau, nó cắm hai cái rác này, nên là muốn tháo cái này phần này ra mình phải tháo cái mặt này ra. Mình hơi tháo ra cho mình sẽ tháo cái mặt này ra nhé. Mặt này nó dính keo này, dính keo đây này, nên là mình phải
tháo cậy nó ra nhé. Xong là mình dán nó lại để mà nó không bị bong này. Đây mình sẽ bóc ra mình dán thêm nhé, để cái này nó sẽ bị phồng này, khi nóng nó sẽ ộp lên này. Đấy. Lúc mình tháo ra mình sẽ thò tay đây để mình cậy mấy cái chân này lên nhá. Đấy, mình cậy như thế. Bây giờ mình sẽ dán thêm vào đây nhá, để nó dính cái mặt này với mặt dưới này nhá. Đấy, muốn tháo rời cái phần này ra phải tháo hai cái rắc này ra nhé. Phần này mà các bác không quen tháo là cũng không biết nó tháo ở chỗ nào đâu. Giờ bằng dính xốp này thì em sẽ dán thêm vào. Dán thêm để cho nó chắc hơn nhé. Không là mình em sẽ dán thêm vào. Đó, dán thêm vào. Đây em sẽ dán thêm này, dán thêm một số điểm này, dán thêm một số điểm ở trên phần nắp này nữa nhé. Sau khi dán thêm này, với dán thêm mình sẽ nắp nó vào. Tỉ xuống để cho nó dính xuống nhé. Vậy là mình đã lắp giáp vào nhé. Giờ mình sẽ test này, cắm qua nguồn này, bóng chống quá tải này, không chậm chạp gì này. Cắm nguồn này, chọn menu nấu này, chọn nấu nhanh đi. Hủy này. Menu nấu nhanh này, 20 phút này, bấm nấu à. Nồi đã chạy này, quạt quay này, ăn dòng này. Mười phẩy 4 A này. Quạt đã quay nhé. Mình test không nước này, đã khóa vung này. Hai 20 phút này, nấu nhanh này. Dòng 13,8 A này. Ăn dòng khá là cao nhé. Nhả hơi phù một cái mà mình tưởng chết giò cơ. Khá là giật mình. Con này khả năng kín nhé. Chưa test nước nhưng mà nghe cái tiếng phục vừa rồi là mình giật mình, là mình thấy là cũng sẽ là kín hơi đấy. Dòng ăn gần 14 A này.
8,6 này. Chạy cái này là xong cơ bản cái phần mất led này, không bấm được này, mất ACDS đấy, là mình đã xử lý xong nhé. Là mình test nó chuyển sang ổ, thế là đã hoàn thành nhé. Và test kỹ cho khách là mình sẽ cho nước và xem nó có phì hơi không. Nếu phì hơi thì mình fit nhé. Bây giờ mình đã fit lại đó. Còn 1 phút nữa là kết thúc quá trình nấu này. Vậy là sắp chuyển sang ủ là ok nhá. Chuyển sang ủ này mình sẽ test cho nước và mình sẽ test lại, và có xì hơi thì mình sẽ fit cho khách nhé. Đây đã chuyển là ok nhá. Thì 3 độ này là bình thường nhé. Vì qua cái giai đoạn là sôi lên liên tục rồi nhiệt độ nó sẽ thấp nhé. Vậy là út đã ok nhá. Đó.